Kính thưa đại chúng, tâm từ là một trong 4 cái tâm vô lượng của người đệ tử tu học Phật. 4 cái tâm vô lượng ấy là từ, bi, hỷ và xả. Chắc là ai cũng biết 4 cái từ này, phải không? Từ, bi, hỷ, xả. Vậy thì từ là cái gì? Chữ từ này, tê ư tư huyền từ này. Nào, từ là gì? Từ chính là cái tâm mong muốn cho mọi người, cho người ta được nhân lành và được quả lành. Mong muốn cho người ta gieo được những cái nhân lành và được sống, được gặt hái những cái quả lành, quả tốt đẹp. Đấy. Gieo những nhân lành là sao? Là mong muốn cho người ta sống thiện lương, người ta sống có đạo đức, sống tốt. Đấy, trong tâm mình phải mong muốn như vậy. Một người đệ tử Phật phải khởi được cái tâm này, ước ao mong muốn làm sao ai ai cũng biết gieo trồng thiện nhân, nghe không? Nhìn thấy ai mình cũng mong muốn trợ duyên, muốn giúp đỡ cho người ta để người ta được gieo trồng thiện nhân vào. Chư Phật và Bồ Tát ấy, thấy chúng sinh ấy, dù cái thiện căn còn bằng một cái sợi tơ thôi, các ngài cũng gắng để mà kéo mà lôi mình lên, thưa đại chúng. Thiện căn của mình bằng một sợi tơ, các ngài cũng cố gắng để mà vớt phát mình lên, cố gắng kích hoạt, kích phát làm sao cho một cái sợi tơ bằng một cái điểm bụi thôi để nó mọc lên được, thưa đại chúng. Một cái thiện căn bằng hạt tấm thôi, các ngài cũng cố gắng vun đắp để cho nó lên. Cái này Thầy khi mà đọc đến cái lời kinh này, Thầy rất thấm thía. Khi mà trụ trì cái chùa này, Thầy rất hiểu. Có những em cái thiện căn nó rất là mỏng, từ bé đến bây giờ nó chưa từng được giáo dục cái điều đạo đức gì cả. Lớn lên một cái vào ở nhà thì cha mẹ đã không dạy dỗ, vì cha mẹ cũng không phải là tấm gương. Cha mẹ của em bé đấy cũng đầu trộm đuôi cướp, cũng đủ thứ lô đề cờ bạc, cho nên em mới có được dạy dỗ đâu. Bỏ học, lang thang, rồi cũng đầu đường xó chợ trộm cắp. Thế khi về chùa, mình chỉ cần thấy em ấy có một chút gì thôi, biết vào chùa này chắp tay, biết gặp các thầy chắp tay chào một cái thôi, đấy mình đã rất quý. Và nhân cái cơ hội một chút thiện căn ấy của em ấy, mình cũng cố gắng động viên khích lệ để cho cái thiện căn ấy nó được nảy nở, được đâm chồi, thưa đại chúng. Cho nên xây một ngôi chùa rất quý. Người ta nói là xây được một ngôi chùa là bớt đi hàng chục cái nhà tù. Người ta biết vào chùa, người ta thắp hương lễ Phật, dù đấy là một tên tướng cướp, trước Phật biết chắp tay khấn Phật cúi đầu, cũng đã là gieo được một cái hạt giống lành. Trong Kinh Pháp Hoa nói là trước tượng Phật chắp tay, mà chắp một tay thôi cũng được, cũng đã được thiện căn rồi. Rồi sau này người đấy lâu xa về sau cũng đủ phước duyên thành Phật cơ mà. Đấy. Cho nên chư Phật Bồ Tát là gọi là nhặt nhạnh từng chút thiện căn của chúng sinh, bồi đắp từng chút một để cho người ta được tăng trưởng. Quý lắm, thưa đại chúng, quý lắm. Đó. Thế cho nên ở trong đời này chúng ta phải hiểu được cái quý báu của cái việc gieo trồng thiện căn. Chúng ta phải khởi mong muốn, ước ao cho tất cả mọi người, ai ai cũng biết gieo trồng thiện nhân, cái nhân thiện lành. Đấy. Cái tâm như vậy, đấy chính là cái tâm từ. Rồi mình cũng lại mong mỏi cho mọi người được hưởng cái quả lành nữa. Không những mong cho mọi người gieo nhân lành, mình lại còn mong muốn mọi người được thụ hưởng quả lành. Thấy không? Mong muốn mọi người gieo nhân lành và mong cho người ta được hưởng quả lành, mong cho người ta được tốt đẹp, được an vui, được sung sướng, được hạnh phúc. Đấy. Không bị khổ đau, không bị hoạn nạn. Khổ đau hoạn nạn đấy là quả của việc ác, của nhân ác. Còn được hạnh phúc, được an vui, được tốt đẹp là quả của nhân lành. Thế cho nên cái lòng từ, cái tâm từ của chúng ta chính là cái tâm ước ao mong muốn cho mọi người, trợ duyên cho mọi người gieo được nhân lành và muốn họ được thụ hưởng cái quả lành. Tức là mong muốn những điều tốt đẹp, an vui đến với mọi người. Đấy là tâm từ đấy, thưa đại chúng. Đấy. Quý Phật tử rõ chỗ này chưa? Ai mà khởi được cái tâm như vậy,
phải khởi thật đấy. Chứ còn thực ra, thưa đại chúng, Thầy nói thế thôi chứ không phải dễ đâu. Trong tâm mình có thường trực nghĩ được cái điều đó đâu. Nghe không? Không thường trực nghĩ được điều đó đâu. Mà nhiều khi thấy người ta gieo nhân lành mình còn ghen tị ấy. Thấy người ta đi chùa mình còn khó chịu, thấy người ta làm được việc tốt mình còn khó chịu, thấy người ta bố thí mình còn lại bảo khoe của, thừa của mà đem bố thí, đem cúng dường. Đấy, chưa hẳn mình đã mong muốn đâu, cho nên phải kiểm lại tâm mình. Thực sự là tâm mình mong muốn lắm. Giống như tâm Thầy, Thầy mong muốn đón nhận mọi người, mong mọi người một chút khởi được một cái thiện lành gì đấy là mình rất hạnh phúc, rất vui. Đấy là cái tâm từ đấy, thưa đại chúng. Thế còn ở đây Thầy nói qua một chút về cái tâm bi, từ bi hỷ xả. Bi là cái gì? Bi tức là cái lòng thương xót và lòng trắc ẩn, không cam tâm đành lòng thấy chúng sinh đau khổ và mà muốn diệt cái khổ ấy cho chúng sinh. Chúng sinh bị đau khổ là mình muốn giải cái khổ ấy đi, muốn cứu cái khổ cho người ta. Nhìn thấy chúng sinh đau khổ mình thấy rất xót xa, giống như mình bị khổ vậy đấy. Mình muốn cứu đi cho người ta, muốn giải cái khổ đi cho người ta. Người ta đang chịu quả khổ do nhân ác người ta gây, thì bây giờ mình muốn cho người ta được hết cái khổ này. Đấy là cái tâm bi, thưa đại chúng. Cho nên người ta còn gọi từ là ban vui, bi là cứu khổ. Bi là cứu khổ, đến giúp người ta bị hoạn nạn, người ta đang đau khổ, người ta đang thiếu thốn, mình đến mình giúp đỡ cho người ta. Đấy. Ví dụ như Phật tử chúng ta trong dịch Covid vừa rồi đã có rất nhiều hoạt động thiện nguyện, ủng hộ, giúp đỡ bà con nhân dân ở vùng dịch khó khăn. Đấy là gì? Đấy là bi tâm đấy, cứu khổ cho mọi người. Và trong đó lại có cả từ tâm nữa, là muốn đem niềm vui cho mọi người. Cho nên thực sự từ và bi luôn luôn đi cùng với nhau. Và muốn ban vui thì cũng muốn diệt khổ, muốn cứu khổ cho chúng sinh. Đó. Thế rồi hỷ là gì? Hỷ là khi thấy mọi người sống trong nhân lành, quả lành thì tâm mình rất là vui. Mình hoan hỷ, mình tùy hỷ với thiện nhân, thiện quả của mọi người, không có một chút gì ganh ghét, đố kỵ, thưa đại chúng. Mà cái này chúng ta phải có một cái tâm rất trong sáng. Khi thấy mọi người gieo nhân lành, gặt được quả lành, mình hoan hỷ, mình rất là vui, rất hạnh phúc. Cũng giống như ở chùa các thầy thấy một Phật tử nào lên chùa mà tinh tấn tu tập, chăm chỉ tu tập, làm các phận sự, các thầy rất là hoan hỷ, rất vui. Đấy là hỷ tâm, không hề khởi ra cái tâm đố kỵ, ganh ghét gì cả. Đấy là hỷ tâm nhé. Thế rồi xả là gì? Xả tức là không dính mắc, không chấp trước, mà không còn yêu ghét riêng tư, ái chấp bất kỳ cái gì. Tâm hoàn toàn buông xả, quân bình, thanh tịnh, thanh thản. Đấy là cái tâm xả. Chúng ta không tu cái tâm xả thì chúng ta cũng rất bị vướng víu phiền não, thưa đại chúng. Chúng ta phải hiểu được rằng tất cả chúng sinh trong pháp giới này đều chịu cái luật nhân duyên nghiệp quả hết ấy. Đấy, cho nên nhân duyên nghiệp quả nó chi phối tất cả chúng sinh, và bình đẳng từ ông vua cho đến người ăn mày, phải không? Từ chúa Sơn Lâm cho đến con giun, con dế, phải không? Tất cả đều nằm trong nhân quả nghiệp báo hết ấy. Đấy. Cho nên nó bình đẳng trong nhân, trong quả, bình đẳng ở nghiệp. Nghiệp là bình đẳng. Cho nên chúng ta nhìn chúng sinh với tất cả cái như vậy thì tâm chúng ta sẽ sinh ra được cái tâm xả. Không phải chúng ta có thể nhảy vào, chúng ta có thể can thiệp được cái nhân, cái quả của họ đâu. Đức Phật cũng bản thân Ngài còn nói là định nghiệp chúng sinh Ngài cũng không thể can thiệp được cơ mà. Cho nên chúng ta phải hiểu được cái điều đó, để tâm chúng ta bình thản trước tất cả các cảnh. Đó, thì đấy gọi là cái tâm xả đấy, thưa đại chúng nhé. Không bị dính mắc. Nếu chúng ta quá thương, chúng ta quá ghét, quá yêu đều không phải là tâm xả. Tâm ấy chưa quân bình. Cái tâm xả tức là cái tâm quân bình, hoàn toàn thanh thản, thanh tịnh. Đó. Thì từ bi hỷ xả là 4 cái tâm rất quan trọng mà một người đệ tử Phật phải học và phải thực tập. Đấy, và phải thực tập, không những thực tập
từ nhỏ mà phải thực tập cho nó lớn mạnh lên. Đấy, và thưa đại chúng, trong tất cả chúng ta ai cũng có cái chất liệu của từ bi cả đấy. Và cái chất liệu chính là cái gì? Nó xuất phát là từ cái tình thương yêu đó. Ai không có? Và chúng ta ai cũng thương yêu cha, thương yêu mẹ, thương yêu con cái. Nghe không? Cái thương yêu đấy là chất liệu của từ bi đấy, thưa đại chúng. Nhưng mà cái thương yêu nó là chất liệu mà còn là chất liệu thô, và nó chưa thật sự hoàn toàn là từ bi. Nhưng nếu cái chất liệu, cái thương yêu này ấy mà chúng ta mở rộng ra, từ cái tình thương yêu cha mẹ, thương yêu con cái, ta mở rộng ra, cái tình thương này ta mở rộng được ra, thương đến cả người ngoài, không phải là ruột thịt của chúng ta, thương đến cái người gọi là người dưng nước lã, ta thương được, và mở rộng ra. Rồi ta lại mở rộng ra, thương rộng hơn là thương đến cả kẻ thù của ta nữa. Đấy, kẻ thù mình cũng thương được. Đấy, rồi mở rộng cái tâm này ra nữa, thì lúc đấy mới gọi là từ bi. Lòng thương yêu được mở rộng, được nhân rộng ra. Đấy. Thế thì làm thế nào để mà mình lại có thể mà mở rộng được cái tâm này? Thương cha yêu mẹ mình, con cái mình thôi, chứ làm sao yêu được cả kẻ thù? Thưa đại chúng, rất là khó, rất khó. Thế thì chúng ta phải quán chiếu. Trong kinh Đức Phật dạy, thứ nhất chúng ta phải quán chiếu ta cùng tất cả các chúng sinh đều chịu khổ cả. Chúng sinh cũng đang chịu khổ. Khổ của gì? Khổ của sinh, già, bệnh, chết, vô thường. Khổ của vô minh che lấp tâm tính, không hiểu biết gì, mê lầm điên đảo tà kiến, bủa vây. Khổ của phiền não trăng trói. Tất cả chúng sinh, dù là vua, dù là tổng thống, cũng đều khổ cả thôi, thưa đại chúng. Mình phải nhìn với con mắt thấy mọi người đều khổ, mình mới thương được. Dù là ông tỷ phú rất là giàu, cũng đang khổ đấy. Thế ông Bill Gates này, chúng thấy khổ không? Vừa rồi vợ chồng cũng chia tay nhau rồi. Đấy, không khổ đấy. Người giàu cũng khóc, cũng còn khổ. Nhìn chung, nhìn kỹ thì tất cả chúng sinh không phân biệt, đều khổ cả. Mà đã khổ thì đều là đáng thương. Đấy là cái thứ nhất để chúng ta có thể thương được. Kẻ thù của mình họ cũng là đang khổ, cũng đáng thương. Họ cũng bị bủa vây bởi bao nhiêu phiền não, chứ có phải là không đâu. Và chính họ cũng bị bủa vây bởi phiền não, họ cũng đầy đủ những cái khổ đau ở nơi họ, dẫu họ là kẻ thù của mình. Rồi sao nữa? Đức Phật còn dạy trong vô lượng kiếp luân hồi, tất cả chúng sinh đã từng là cha mẹ, anh em, quyến thuộc của nhau. Nghe? Trong vô lượng kiếp luân hồi, chúng đã từng là cha mẹ, là anh em, là quyến thuộc của nhau rồi. Đó. Nhưng vì luân hồi, đổi kiếp, thay hình, đổi dạng, không nhận ra nhau đó thôi. Không nhận ra nhau thôi. Kiếp trước có khi đấy là người thân của mình, kiếp này lại trở thành người nghịch với mình. Đấy. Trong kinh kể rất nhiều những câu chuyện. Có người kiếp trước làm cha mà chết đi rồi đọa làm con chó ở ngay nhà mình để giữ của, trong kinh Phật đó. Thế con có biết đâu con chó đấy là cha mình, rồi có khi sau này nó còn giết, nó ăn thịt nữa. Mà đã giết rồi thì sau đó lúc ấy trở thành thù luôn đấy, thưa đại chúng. Con chó nó sẽ oán hận, kiếp sau lại trở thành kẻ thù với nhau, mà kiếp trước là cha của mình. Thế rồi phải không? Thế rồi có khi là cháu là kiếp trước là ông, kiếp này lộn lại làm cháu. Đó, rất nhiều những câu chuyện. Rồi kiếp trước là người nhà, người thân, kiếp sau làm bò, làm trâu. Đấy, thưa đại chúng, luân hồi thay đổi hình dạng, không nhận ra nhau. Cho nên ấy, cái nhìn của Phật Pháp là thấy rất rõ sự thật này. Chính vì thế chúng ta có thể khởi được cái lòng thương được. Thưa đại chúng, thương được chúng sinh, thương được cả những cái loài khác với loài người này. Vì chúng ta biết cái loài ấy có khi cũng đã từng là cha, là mẹ mình. Đấy, thưa đại chúng, thì người đệ tử Phật học Pháp, hiểu Pháp, chúng ta phải quán chiếu Pháp như vậy, chúng ta mới có thể mở rộng được cái lòng từ bi, cái tâm yêu thương rộng lớn ra. Thế cho nên Phật dạy chúng ta mở rộng cái tâm này từ hữu hạn cho đến lớn dần và cho đến mở rộng vô hạn, gọi là từ vô lượng, bi vô lượng và hỷ xả cũng vô lượng, là như vậy đấy, thưa đại chúng. Đó, trong kinh ấy, Đức Phật thuyết về cái tâm từ như thế này. Trong đó có một cái nội dung như thế này: thực hành tâm từ này.
mong mọi loài chúng sinh được an lạc, an ổn, mong chúng chứng đạt được hạnh phúc và an lạc. Thấy không? Chúng ta mong mỏi cho tất cả mọi loài chúng sinh đều đạt được an lạc, là đạt được an lạc. Thỉnh thoảng ở đây Thầy nói là ở trong rừng thế Thầy thấy có những con muỗi, thưa đại chúng, những con muỗi, những cái con kiến. Thì thực ra con muỗi nó cũng có biết mình là ai đâu. Nếu mình thì thấy nó bậu vào là nhiều khi là mình vỗ một cái là nó chết ngay. Nhưng mà mình phải biết con muỗi nó không hề biết mình là ai. Nó chỉ thấy mùi thức ăn của nó thôi, mình là mùi thức ăn của nó và nó đói, nó đến nó ăn. Có phải không? Nếu mình quán chiếu được như vậy, thấy con muỗi nó cũng giống như một đứa trẻ con đói khát, đi vơ đi vẩn để kiếm miếng ăn, thì tự nhiên mình cũng không nỡ lòng nào đánh chết nó cả. Đại chúng thấy không? Mình khi hiểu được như thế, tự nhiên mình khởi được cái tâm ấy, không nỡ. Lỡ nó có đốt mình, thôi thôi đuổi nó đi thôi. Chứ còn biết là nó có hiểu biết gì đâu, nó có biết mình là thằng người đâu, để mà nó có phải nó thù hằn gì mình đâu, nó cũng không thù hằn gì mình cả. Nó chỉ biết mình là thức ăn của nó, phải không? Thế nó đến là nó ăn thôi. Mình đây này giống như mình đói rồi, mình nhìn thấy một núi thức ăn thì mình cũng nhảy vào mình ăn. Nó đâu có biết là ăn rồi mà chưa kịp ăn đã bị chết rồi, phải không? Đó, thế cho nên khéo tư duy, khéo quán chiếu thì chúng ta có thể khởi được cái tâm từ bi đối với chúng sinh là chỗ đấy. Cho nên ở đây trong bài kinh Từ Bi, Đức Phật dạy mong mọi loài chúng sinh được an lạc, an ổn, mong chúng chứng đạt được hạnh phúc và an lạc. Mong tất cả những ai hữu tình có mạng sống, kẻ yếu hay kẻ mạnh, không bỏ sót một ai, kẻ dài hay kẻ ngắn, trung thấp loài lớn nhỏ. Tất cả đấy, loài được thấy, không thấy. Loài được thấy tức là như chúng ta nhìn thấy nhau bằng mắt thường, còn không thấy là những loài mà vô hình, nó rất vi tế, chúng ta không nhìn thấy, như các chúng phi nhân, chúng ngã quỷ, vong linh đấy, mình có thấy đâu. Cho đến kể cả chúng quỷ thần chư thiên mình cũng không thấy. Đấy là những cái loài không được thấy. Loài sống xa và không xa, tất cả những loài sống ở xa chúng ta và ở không xa chúng ta, ở gần chúng ta. Các loài hiện đang sống, các loài sẽ được sinh. Các loài sẽ được sinh nghĩa là còn đang ở trong trứng, đang ở trong thai, chưa sinh ra. Đấy, mình cũng mong cho họ được sống hạnh phúc và an lạc. Đấy, mình phải khởi cái tâm mong cho tất cả các loài chúng sinh như vậy đều được sống an lạc. Mong rằng không có ai lường gạt, dối lừa ai. Nghe không? Đấy, chúng ta phải mong thế, mong rằng không ai lường gạt, dối lừa ai. Xã hội bây giờ thì quá nhiều người lường gạt nhau, thưa đại chúng. Có nhiều cái vỏ bọc rất là cao quý, nhưng sau đó là lường gạt, thưa đại chúng. Đấy, cho nên chúng ta cũng mong làm sao đừng ai lường gạt, dối lừa ai. Không có ai khinh mạn tại bất cứ chỗ nào, không vì giận hờn nhau, cũng không vì tưởng chống đối, lại có người mong muốn làm đau khổ cho nhau. Mình không mong muốn ai làm đau khổ cho ai. Thế vừa rồi trên mạng xã hội ồn ào rất nhiều các cái sự việc, thưa đại chúng. Thế rồi các anh hùng bàn phím cũng nhảy vào ném đá, chửi nhau loạn hết cả lên. Và có nhiều khi mạng xã hội giết chết cả một con người, giết chết cả một công ty, giết chết cả một tổ chức đấy, thưa đại chúng. Nhiều như khi như vậy, chúng ta không biết nên chúng ta lên bàn phím, chúng ta văng ra tất cả những cái câu chửi bới, nguyền rủa, những cái câu nó rất cay độc. Chúng ta cứ nghĩ rằng là không ảnh hưởng gì, nhưng mà những cái người nhận những cái hòn đá, hòn gạch ấy, họ đau đớn vô cùng, thưa đại chúng. Cho nên cái mạng xã hội bây giờ nó có hai mặt, mặt tích cực cũng có mà mặt tiêu cực cũng có, thưa đại chúng. Lên mạng xã hội rất là nhiều cái nguy hiểm chứ không phải không. Nhiều người sống giờ chết giờ vì cái mạng xã hội này, mất hết danh dự uy tín cũng vì cái này. Đó. Mà nhiều người họ nên họ phán như là gọi là thánh ấy, mà họ có biết gì đâu, chẳng nhiều sự việc thế nào. Đấy, như chùa chúng ta qua cái sự kiện truyền thông của năm 2019, đại chúng thấy rất nhiều người họ cũng nhảy vào, họ chẳng hiểu chùa mình hoạt động thế nào, chẳng biết thực hư câu việc thế nào, cũng nhảy vào chửi bới om sòm lên, vào bình luận đu thứ, rất là ác ý, ác tâm, không hiểu gì cả. Và may là chùa chúng ta là chùa tu hành, chúng ta có giáo lý, có đức tin Đức Phật, chúng ta vững vàng được. Chứ nếu mà chùa chúng ta là một cái tổ chức nào, một cái doanh nghiệp nào như thế thì chắc là sập tiệm rồi đấy, là có khi là không thể vực dậy được, các đại chúng.
Chúng ta là người tu, chúng ta biết, chúng ta có thể nhẫn qua được những cái đó. Thế nhưng đấy, cho nên ấy, tất cả những người bây giờ khi mà ngồi trước cái bàn phím phải hết sức cân nhắc, không thì quả báo sau này đến với mình đấy, chứ có phải không đâu. Đó. Như tấm lòng người mẹ đối với con của mình, trọn đời lo che chở, con độc nhất mình sinh. Đấy, cái người tu tập tâm từ thì phải giống như cái tấm lòng của người mẹ đối với đứa con độc nhất của mình sinh ra, một lòng lo che chở thôi. Phải không? Cũng vậy, đối với tất cả các hữu tình chúng sinh, hãy tu tập tâm ý không hạn lượng, rộng lớn. Đấy, chúng ta phải tu tập cái tâm này. Thưa đại chúng, một cái tập thể như chùa chúng ta, hàng ngàn các tăng ni và Phật tử cùng tu tập tâm từ này thì nó cũng lan tỏa một cái sức mạnh rất là lớn đấy, thưa đại chúng. Hãy tu tập từ tâm trong tất cả thế giới, hãy tu tập tâm ý không hạn lượng, rộng lớn, phía trên và phía dưới cũng vậy, cả bề ngang, không hạn chế, trói buộc, không hận, không thù địch. Khi đứng hay khi đi, khi ngồi hay khi nằm, lâu cho đến khi nào, khi đang còn tỉnh thức, hãy an trú niệm này. Nếp sống này như vậy được đời đề cập đến là nếp sống tối thượng. Đấy, trong kinh Đức Phật dạy, kinh Từ Bi Đức Phật dạy chúng ta tu tập quán chiếu tâm từ bi như vậy đấy. Chúng ta mong mỏi cho tất cả chúng sinh được sống tốt lành với nhau, không ác hại nhau, không lường gạt nhau, không làm đau khổ đến cho nhau. Thưa đại chúng ta nghĩ rằng chúng ta làm khổ một người này, cái người mà mình không ưa, không thích ý, mình nghĩ rằng mình làm khổ họ, mình sẽ được vui, nhưng đâu có phải thế, thưa đại chúng. Nhân quả nó lại không phải như thế. Mình khởi tâm làm khổ người thì chính mình cũng sẽ bị quả báo đau khổ. Nhân quả nó lại như vậy. Đó. Thế cho nên ở đây chúng ta hãy khởi cái tâm thương yêu, khởi cái tâm mong muốn cho tất cả mọi người được an lạc, được hạnh phúc, không mong muốn cho ai phải khổ đau. Thưa đại chúng, mặc dù chúng ta mong muốn như vậy, cái đấy có thành sự thực hay không chưa nói, thưa đại chúng. Ở đây Thầy chưa nói nhé. Nhưng cái tâm mong muốn những điều tốt lành ấy, chính nó là một cái chất liệu vô cùng bổ dưỡng cho thân tâm của chúng ta, giúp cho thân tâm chúng ta được rất nhiều cái điều lợi lạc. Chứ tất nhiên không hẳn mình mong muốn cho người này được hạnh phúc an vui là người đó được đâu. Phải không? Nhưng mình tự mình chuẩn bị cho mình một cái tâm tốt đẹp. Trong tâm mình nó tốt đẹp, nó trong lành, nó thánh thiện, nó cao thượng thì chính mình được hưởng lợi ích của cái tâm đấy. Chính thân tâm mình nó được khỏe mạnh, thân tâm mình nó được tốt đẹp. Chứ còn ta mong những điều xấu, điều ác đến cho mọi người, mong cho mọi người khổ thì chính ta sẽ bị đầu độc bởi cái tâm niệm đấy, thưa đại chúng. Đấy, cho nên Đức Phật dạy chúng ta phải tu tập tâm từ bi và biến mãn cái tâm này rộng lớn ra. Đó. Đấy, cho nên Đức Phật có nói thế nào? Vì tỳ kheo phải có tâm vô lượng, quảng đại, dù là kẻ nghịch với ta, đông đến số cả trăm, cả ngàn, cũng phải giải tâm từ đồng đều cả thảy, thưa đại chúng. Không phân biệt. Đấy, Đức Phật dạy. Nhất là các vị tu sĩ đi vào trong đời thì phải thực tập quán chiếu, mở rộng cái tâm từ này. Nghe không? Rất quan trọng. Đấy. Phật tử chúng ta cũng nên thực tập. Ở trong một gia đình mà chồng biết tu tập tâm từ, vợ biết tu tập tâm từ thì gia đình ấy sẽ ít xào xáo, sẽ yên ả, mát mẻ. Tâm từ ở đâu cũng làm cho nó mát mẻ, thưa đại chúng. Cái người có tâm từ đến với mọi người cũng làm cho mọi người thấy dễ chịu, mát mẻ. Còn cái người mà trong tâm cứ sân hận, cứ độc địa thì đến đâu người ta cũng cảm thấy rất là khó chịu, thưa đại chúng. Nó là như vậy đấy. Tại sao chúng ta đến gần các bậc thánh, chúng ta thấy an vui, thấy tâm mình nó lắng dịu, nó dễ chịu, là vì các ngài tu tập được cái tâm từ bi này. Đấy, một cái tâm từ bi này. Thì kính thưa đại chúng, về lợi ích tu tập tâm từ, nó rất nhiều cái lợi ích của tu tập tâm từ. Trong bài kinh này nói rằng tâm từ sẽ bảo vệ vị tỳ kheo, sẽ hộ vệ cho vị tỳ kheo để đi vào trong đời. Vậy nó hộ vệ được một vị tỳ kheo thì cũng có thể hộ vệ được cho Phật tử chúng ta nếu chúng ta có tu tập tâm từ. Đó. Bây giờ Thầy xin kể một số câu chuyện về lợi ích của tu tập tâm từ.
Câu chuyện thứ nhất ấy là chính là câu chuyện mà là nhân duyên Đức Phật thuyết ra bài kinh Từ Bi này, bài kinh Tâm Từ này. Khi ấy thì có 500 thầy tỳ kheo đến cái mùa hạ an cư, và khi họ đã nhận được cái đề mục tu tập, họ được Đức Phật hướng dẫn đi đến một cái khu rừng ở dãy núi Himavatu để an cư và hành thiền. 500 thầy tỳ kheo đến cái rừng này ở núi Himavatu để tu tập. Thế thì khi mà các thầy đến đó, thì dân làng họ quý lắm. Họ hàng ngày họ nấu cơm để xớt bát cúng dường các thầy rất là đầy đủ. Đó. Thế và khi mà các thầy vào cái rừng đó tu tập thì chúng chư thiên họ ở trên các cái cây cối trong cái rừng đấy, họ cũng kính trọng lắm. Nghe không? Họ kính trọng các thầy cho nên họ không ở trên cây nữa, họ xuống dưới đất họ ở. Vì họ nghĩ họ ở trên cây nữa, họ đứng trên đầu các thầy thì họ mất kính, mất cái tâm kính trọng, cho nên họ phải hạ mình xuống ở dưới đất. Nghe không? Đấy là cái tâm họ lúc đầu là rất cung kính chư Tăng. Thế nhưng mà họ cũng không biết là chư Tăng lại ở đây đến 3 tháng liền an cư. Chư thiên thì họ đang ở trên cây nó cũng quen rồi. Ở đây cho nên Thầy nói là chư thiên có rất nhiều loại chư thiên. Đại chúng đừng nghĩ là chư thiên là cứ ở trên trời cao. Có cái loại chư thiên gọi là cư địa, là họ ở ngay trên mặt đất này cũng có. Và chư thiên họ cư ngụ ở trên cây cối cũng có, ở trên thành quách cũng có nha. Thế đây là chư thiên họ ngụ ở trên cây cối trong cái rừng này. Thế khi chúng tỳ kheo đến thì họ rất là kính trọng, họ hạ xuống dưới đất họ ở để họ nghĩ là không mắc lỗi với các thầy, giữ được cái lòng cung kính. Thì họ nghĩ ở được vài ngày, 3 ngày, 4 ngày, nhưng mà vì họ ở mặt đất nó cũng không quen. Nói chung là nó cũng không quen với họ vì họ ở trên cây quen rồi. Thế thì mà các thầy lại ở đây đến 3 tháng cơ. Thế cho nên lúc ấy bắt đầu họ sinh cái tâm khó chịu. Đấy, thì trong kinh mới nói thế này. Lúc này thì các chư thiên họ sinh tâm khó chịu với các thầy tỳ kheo. Họ liền biến hóa ra những hình ảnh rất ghê sợ, những hình ảnh ma quái rất ghê sợ, những âm thanh rùng rợn, các mùi hôi thối để làm nản lòng các thầy tỳ kheo. Nghe không? Đấy nhá, ở trong rừng nhà mình ấy, những cái năm đầu mà Thầy cho chư Tăng vào rừng là cũng gặp những cái vong linh các quỷ như thế này. Có gọi là có cái con quỷ nó hôi thối khủng khiếp luôn. Đến một cái là thối khủng khiếp cái rừng, cái đoạn rừng nó thối kinh khủng luôn. Chúng nhà mình đã đi làm lễ ở mấy cái nghĩa trang ở Hạ Long rồi đấy. Bắt đầu vào lễ triệu thỉnh vong linh một cái là cái mùi thối nồng nặc nó đến. Đấy, tất cả các Phật tử Hạ Long đều biết cái chuyện này. Năm nào cũng thế. Thì các cái vong linh họ mới mất đấy mà. Họ cứ vào trong mộ, họ thăm cái xác của họ xong họ lại đi ra, thì họ đi ra họ mang theo cái ám khí, cái uế khí đấy đi theo cho nó rất là thối. Nghe không? Nó thối lắm, cái đấy chuyện thật. Thế thì các chúng chư thiên này họ biến ra các hình ma quái, quỷ quái để mà dọa làm cho các thầy sợ, để muốn là 500 thầy này tôi đi khỏi cái rừng này đi. Tưởng các thầy ở mấy ngày thôi, chứ các thầy mà ở đến 3 tháng thì chúng tôi không thể chịu nổi. Nghe không? Thế lúc này các thầy tự nhiên thấy là tối là ngủ thấy cái đầu lâu rồi lòng mề nó rơi xuống rồi xác người đủ thứ kinh khủng. Các thầy sợ, cũng sợ chứ đại chúng. Ở rừng nó cũng sợ lắm đấy đại chúng, mới vào cũng sợ đấy. Đấy, chúng nhà mình các cô bây giờ thì cũng quen rồi thì đỡ, chứ mới vào là khó, vào mình một rừng mới sợ. Nghe không? Thế Thầy, trước những cái cảnh tượng kinh hoàng ấy thì rất nhiều các thầy là tâm dao động sợ hãi, mất ăn mất ngủ và sinh ra bệnh tật. Đó. Thế thì lúc này thì các thầy mới thôi đi về để bạch Phật xem xin Phật cho đi cái rừng khác thôi. Nghe không? Về bạch Phật. Thế đến nơi thì Đức Phật hỏi nguyên do, và Ngài cũng thấy rằng là không có chỗ nào mà tốt hơn cái cánh rừng này đâu. Cái rừng này nó rất là mát mẻ, nó rất là yên tĩnh, tu tập rất tốt. Chỉ vướng mỗi cái chuyện là có chúng chư thiên này họ quấy thôi. Thế Đức Phật mới dạy ra cái bài kinh Từ Bi như vừa nãy Thầy đọc ấy. Các thầy hãy đọc bài kinh này lên và hãy thực tập quán chiếu cái tâm Từ Bi này và giải cái tâm Từ Bi này đến tất cả chúng chư thiên ở trong cánh rừng ấy, thì lập tức họ sẽ được an ổn, chính họ được an ổn, họ không quấy phá các thầy nữa. Thế và sau đó các thầy nghe lời Phật, lại trở lại cái cánh rừng này, tụng bài kinh Từ Bi này và tu tập quán chiếu cái tâm Từ Bi này.
mở rộng tâm từ bi này, hướng tâm từ bi này đến tất cả chúng chư thiên ở đấy. Thế là sau đó tự nhiên các chúng chư thiên đấy họ yên ổn, họ thấy họ mát mẻ và chính họ cũng được dễ chịu, họ không bị những cái bức xúc nữa. Và sau đó thì họ hộ trì các thầy tu tập, và trong hết 3 tháng an cư thì các thầy đều đắc quả A-la-hán, thưa đại chúng. Đấy. Cái rừng ở chùa Ba Vàng mình đây cũng thế này. Những năm tháng đầu á, như thầy vẫn kể các Phật tử nghe đấy, ngay cả cái chùa Ba Vàng này, những ngày đầu thầy về đây rất là giữ. Cái giường thầy ngủ mà cảm giác đến nửa đêm như là thầy bị dựng đứng lên. Dựng đứng lên nhiều đêm như vậy. Đó. Nhưng mà sau đó mình phát nguyện, quyết tâm tu tập, xả thân vì đạo. Cho nên nó yên, về sau nó yên đi. Chúng nhà mình ở trong rừng thế, lúc đầu cũng không phải là yên ngay đâu. Nhưng khi mà thực sự mình có tu tập, có tăng đoàn tu tập mạnh mẽ, tinh tấn, thì tự cảm hóa được các cái chúng phi nhân ở trong đấy. Quỷ thần đấy tự họ về sau vào rừng rất an lành, và dùng không có cảm giác lạnh lẽo sợ hãi nữa. Trước đây thưa đại chúng cũng cái rừng này thôi, nhưng mà đi vào nghe nó rất là lạnh, rất là sợ. Nhưng bây giờ thì vào rừng như là vào nhà, rất là an lành. Tại vì chúng ở đấy, các vị quỷ thần đấy, người ta cũng hoan hỉ với mình rồi, người ta không gây khó bức xúc cho mình nữa. Đó. Đấy thì đấy là cái lợi ích của tu tập cái tâm từ bi. Câu chuyện thứ hai là thầy kể cho đại chúng nghe về Hoàng hậu Samavati, là vợ của vua Udena xứ Kosambi. Cái câu chuyện này thì cái nội dung chính thì đại chúng cũng đã được nghe rồi đấy. Tức là bà hoàng hậu này ấy, là vợ của vua Udena, nhưng mà xuất thân của bà ấy thì là từ một cô gái con của một cái nhà thương gia ở cái thành phố Sekata. Khi cái thành phố này nó bị xảy ra một cái đại dịch, ngày xưa thì chỉ là dịch như là dịch hạch hay là dịch tả đấy, là chết, là không cứu được. Thế thì gia đình nhà ông này đành phải bỏ cái thành phố này để chạy đi lên thành phố Kosambi, là thủ phủ của nước Kosambi. Đấy. Và ở tại cái thành phố Kosambi này thì ông này có người bạn thân ở đấy, là một vị quan lớn ở cái thành phố này. Chắc muốn lên bỏ cái xứ sở của mình lên cái thành phố Kosambi này để nhờ ông ấy giúp đỡ nữa. Vì ở cái thành phố của mình dịch bệnh nó nặng quá, có thể cái thời đó là không có thuốc chữa. Đó. Đấy, như cái thành phố Vajali chúng ta đã sẽ đọc trong kinh Tam Bảo rồi đấy, mà chết vô số luôn. Dân Ấn Độ bây giờ cũng chết vô số luôn đấy, đại chúng thấy bao nhiêu là nghìn người chết, khủng khiếp. Thế thì gia đình nhà cô mới chạy di tản lên trên cái thành phố Kosambi. Thì trên đường đi thì ngày xưa chắc phương tiện đi lại nó khó khăn. Dọc đường thì cả bố mẹ của cô bé này, cô Samati này, thì đều bệnh cả. Thế khi đến thành phố này thì ông bố bà mẹ ngã bệnh rất là nặng. Thì cô này có kịp đến một cái khu mà phát trần đấy, cô đến đấy cô xin cơm xin cháo về để cho bố mẹ ăn. Đấy. Thế thì ông bố thì hôm đầu ăn xong cơm thì sau đó tối hôm là ông chết, không qua khỏi. Thế hôm sau cô đến cái chỗ phát trần, cô xin 2 suất cơm thôi, 2 suất ăn thôi. Đấy. Thế về chăm bà mẹ thì đến đêm hôm sau bà mẹ cũng chết luôn. Thế còn mỗi cô bé này nó cũng còn trẻ, chắc cô lúc ấy cũng chỉ độ hơn 9-10 tuổi, hơn 10 tuổi thôi. Đấy. Thế hôm sau cô đến chỗ phát trần, cô xin có 1 suất ăn thôi. Thế thì cái ông quản lý ở cái chỗ phát trần đấy, chỗ tế bần đấy, ông bảo thế chắc là mấy hôm rồi cháu ăn no đủ rồi, hôm nay là chỉ xin 1 suất thôi à? Thế thì cô bé này mới kể là không phải đâu ạ, thưa với lại cả chú. Mấy hôm trước cháu xin là 3 suất là vì còn bố mẹ cháu. Thế nhưng mà giờ bố cháu hôm kia chết rồi, hôm qua mẹ cháu chết nữa, cho nên là cháu chỉ xin 1 suất cho cháu thôi. Thế thì cái ông mà phát trần này, quản lý cái chỗ phát trần này, ông thấy tội nghiệp quá. Thế thương cái cháu bé này, cháu gái này, thì ông mới nhận cháu làm con nuôi và giúp cô bé này ở đấy, cho cô chăm sóc công việc, cùng phát trần với ông ấy. Đó. Thế thì thưa đại chúng, cái ông chủ thật của cái việc phát trần này là chính là ông bạn của bố cô bé này. Ông này là ông quan đại thần tên là Gosika. Thế thì hôm ấy ông Gosika đi kiểm tra các cái điểm phát trần, vì ông nó có nhiều điểm phát trần.
Ông đến cái điểm phát trần này, ông thấy là tại sao nó lại rất là văn minh, rất là nghiêm túc. Ừ. Cái cháu bé Samavati này nó rất là giỏi, thông minh, nó lại xinh gái nữa. Nó giúp cho cái ông quản lý ở cái điểm phát trần rất nhiều việc, tổ chức sắp xếp công việc đâu vào đấy. Mọi người đến để lĩnh phần ăn, xin phần ăn ở đâu vào đấy rất là nghiêm túc, sạch sẽ, văn minh. Thế thì hôm ấy ông Gosika là cái ông chủ chính đấy, ông quan này, ông quan đại thần này mới đi đến cái điểm phát trần này, thấy mọi cái rất là sạch sẽ, rất là nghiêm túc. Ông mới hỏi cái ông quản lý là tại sao lại được thế này. Thế thì ông quản lý ông mới phấn khởi lắm, bảo đấy là vì thưa với cái đại quan là tôi nhận được cái cháu bé này, tôi nuôi nó và nó rất là thông minh, vừa xinh đẹp lại thông minh, nó giúp cho tôi đấy ạ, nó sắp xếp mọi việc hết đấy. Thế thì lúc ông Gosika này mới bảo đâu cho gặp cái cháu bé ấy. Thế ông mới hỏi chuyện, bảo thế nhà cháu ở đâu? Thế cô mới kể hết ra nhà cháu ở thành phố đó, bố cháu tên là này, mẹ cháu tên là thế này. Thì ông Gosika mới nhận ra đấy là ông bạn của mình, đây là con của ông bạn mình ngày xưa. Thế và ông Gosika mới nói với ông quản lý là thôi để ta nhận cháu này làm con nuôi. Thế là cô bé được làm con của ông quan đại thần Gosika. Đấy, thưa đại chúng. Thế và thưa đại chúng, thì cô bé này về làm ở trong nhà quan đại thần này, cô rất là được sung sướng và được ông quan đại thần quý như con đẻ luôn. Ông cũng cho có người hầu người hạ. Thế nhưng cô này rất thông minh và rất hiền lương, rất đạo đức, thế cho nên là ông ấy rất quý. Thế hôm ấy thì cô Samavati này cùng với cả 500 thiếu nữ tùy tùng của nhà quan Gosika đi đến dự một cái lễ hội của vua Udena tổ chức một cái lễ hội. Thế thì trong cái lễ hội này thì bất ngờ vua Udena lại nhìn thấy cô bé. Lúc này thì chắc là một thiếu nữ rồi, xinh đẹp rồi, là một thiếu nữ rồi, rất là kiều diễm. Thế ông tự nhiên phải lòng, về là ông cho là lính đến để vầy bằng được cái cô bé này. Đấy. Thế thì ông bị vấp phải cái sự kháng cự của ông quan Gosika. Thế ông quan này ông cũng là quan lớn ở trong triều. Thế thì ông Gosika này ông không chịu. Vua thì đòi cái cô bé Samavati này về cung, đòi nạp về cung để làm cung phi. Thế nhưng ông bố nuôi thì ông không chịu. Cuối cùng là ông vua ông dùng quyền, ông bắt đẩy ông quan này đi. Thế cơ mà. Chúng thấy. Thế thì lúc này thì cô Samavati mới quyết định là sẽ vào cung, nhưng mà đề nghị với vua phải hoàn lại chức cho bố nuôi của mình, phục lại tất cả mọi quyền lợi cho ông bố. Đấy, và cô chấp nhận vào cung để làm cung phi. Đấy, thưa đại chúng, tức là cô cũng rất là có hiếu, rất có hiếu. Thế thì khi mà cô được tuyển vào cung rồi thì đức vua rất là quý Samavati. Thì cô này vừa xinh đẹp, lại thông minh, lại đức hạnh nữa, vua quý lắm. Và vua đã phong cho cô lên làm hoàng hậu thứ ba. Tức là ông vua có 3 bà hoàng hậu, và đây là bà hoàng hậu thứ 3, nhưng mà đặc biệt là vua sủng ái. Thế thì đức vua lúc ấy lại có một cái bà hoàng hậu nữa là bà Magandia. Thì bà Magandia này đại chúng nhớ là bà này chính là cái cô gái ngày xưa rất xinh đẹp, mà bố mẹ cô ấy là một vị Bà La Môn, muốn phải gả cho ai đó phải thật xứng đáng, ai phải đủ 32 tướng hảo ông bà mới gả con gái của ông bà ấy cho. Nhiều vương tôn công tử, thái tử cái thứ đến để cầu hôn, ông bà không gả. Vì ông bà này là Bà La Môn, ông lại biết xem tướng, ông bảo con ta là phải lấy bậc đại trượng phu cơ. Thế hôm ấy thì ông bà đi đường nhìn thấy cái vết chân của Đức Phật, Ngài đi giáo hóa đi qua, ông bà mới đi theo, lần theo vết chân ấy, và đến nơi thì nhìn thấy Đức Phật đang ngồi ở dưới gốc cây đang tĩnh tọa. Ông bà nhìn thấy Đức Phật đẹp quá, và đúng rồi, đây mới là người đủ 32 tướng tốt, và đây mới xứng đáng là rể của ta. Thế là về là ông bà bắt đầu trang điểm cho con gái và dắt con gái đến chỗ Đức Phật ngồi, quyết định là gả con gái cho chàng trai này. Đấy. Thế này chúng nghe câu chuyện này rồi. Thế thì ông bà coi như là nói đây, con gái của ta gọi là cành vàng lá ngọc, bao nhiêu vương tôn công tử đến hỏi gả, gọi xin cưới mà ta không cho, ông đồng ý. Hôm nay ta nhìn được thấy người rất là đẹp đẽ, đầy đủ tướng hảo, thì ta quyết định thôi
cho không con gái ta đấy. Đại chúng đấy, quyết định gả con gái cho. Thế thì lúc này đại chúng biết Đức Phật thì ngài đâu có phải là cái chuyện bình thường đâu. Ngài thuyết cho một bài kinh luôn. Ngài nói là thôi, con gái ông bà có thân thể mỹ miều thế nhưng đối với ta cũng chỉ làm cái đáy da hôi thối thôi, nghe không? Rất là bất tịnh, ta không cần đâu, thưa ông bà đem nó về đi, nghe không? Đó, thưa đại chúng, thì ông bà này sau khi mà nghe Phật thuyết pháp thì ông bà lại giác ngộ. Nhưng mà cái cô bé này, cô Magandia này thì cô lại không hiểu được. Cô lại nghĩ là cái chàng trai này xúc phạm mình, nghe không? Mình xinh đẹp thế này, mình cành vàng lá ngọc thế này mà lại dám bảo mình là đáy da hôi thối bất tịnh, phải không? Ta không có cần đến đâu, không. Thế cho nên từ đó là có ôm cái tâm thù Phật, hận Phật. Đấy, thưa đại chúng. Thế và do cô xinh đẹp cho nên về sau thì ông vua Udena này cũng tuyển cô vào cung và phong cho cô làm hoàng hậu. Thế cơ mà, cô xinh đẹp đến như vậy cơ mà. Bây giờ là ông bà này không gả được cho ai, cho Đức Phật rồi thì thôi gả cho vua thôi. Đấy. Thế và cô vào làm hoàng hậu trong đấy. Thế thì bà hoàng hậu Magandia này rất là ganh ghét với hoàng hậu Samavati, cái cô bé vừa nãy đó. Vì cô bé này thì rất là xinh đẹp, lại thông minh, hiền đức, mà cô đấy lại biết Phật Pháp nữa. Đấy, học Phật Pháp nữa. Từ khi ở nhà cha nuôi cô đã được học Phật Pháp rồi. Thế cho nên ấy, cái bà hoàng hậu Magandia này bà rất ganh ghét, căm tức và muốn giết hại cái hoàng hậu Samavati. Thế thì bà mới bày ra cái trò thế này, thưa đại chúng. Hôm ấy thì vua Udena là đến phòng của hoàng hậu Samavati. Cái bà hoàng phi thứ hai này bà biết được cái chuyện này, bà mới cho lính bắt một con rắn độc bỏ vào trong cái cây đàn của vua ở trong phòng của hoàng hậu Samavati. Và bà biết rằng khi mà vua đến chỗ hoàng hậu Samavati, thể nào vua cũng đánh đàn để cho hoàng hậu nghe. Và đánh đàn thì con rắn này nó sẽ bò ra và nó cắn chết vua. Và lúc ấy thì là mới trị tội được hoàng hậu Samavati. Đây đại chúng thấy kinh không? Đấy, cho nên trong cung nó phức tạp lắm, thưa đại chúng. Trong cung gọi là cung cấm, nó rất nhiều chuyện, không phải làm vua mà đã sung sướng đâu. Trăm thê, trăm thiếp thì càng khổ, ganh ghét nhau, giành giật nhau, ác hại nhau, đủ thứ, nó sung sướng gì. Thế thì quả nhiên là tối hôm ấy là vua Udena vào trong phòng của hoàng hậu Samavati. Khi vừa cầm cái đàn lên và đánh thì con rắn nó sổ ra. May mà vua thoát được. Thế lúc ấy là người hầu của hoàng hậu Magandia mới vội phao loa lên rằng là đấy, con rắn này là do Samavati bỏ vào đàn để muốn giết hại vua đấy. Thế là ông vua Udena, ông lúc ấy là lúc nào vua là trên người cũng có cung tên mà. Ông rút cung ra và ông nhắm vào hoàng hậu Samavati và ông ấy giương cung và ông bắn. Đại chúng thấy không? Thế thì lúc này sao? Hoàng hậu Samavati là đứng yên và ông vua ông bắn. Mũi tên lao rất là nhanh đến phía hoàng hậu trong cái phòng thôi mà. Nhưng mà rất kỳ lạ, khi mà mũi tên đến gần hoàng hậu thì tự nhiên trúc đầu xuống và rơi xuống đất. Ông này tiếp tục bắn mũi tên thứ hai và mũi tên thứ ba, đều như vậy cả. Thì lúc này ông hoảng hồn, ông ấy buông cung tên xuống, không hiểu là cái chuyện gì cả, nghe không? Ông ấy sợ, không biết là sao mà lại mũi tên này ta đã bắn thì không thể nào mà không trúng đích được cả, mà mục tiêu lại ở ngay trước mắt gần như thế này. Ông sợ chứ. Thế là ông hạ cung tên xuống và ông đến, ông mới hỏi hoàng hậu. Thì lúc này Samavati mới nói thật sự là thần thiếp đã nhập vào tâm từ, từ tâm tam muội, khởi tâm từ đến cả đức vua và tất cả mọi người ở đây. Cho nên tâm từ ấy sẽ bảo vệ cho thần thiếp, không có một ai có thể ác hại được, thưa đại chúng. Đấy. Thế đấy, cái câu chuyện về cái tâm từ bi của hoàng hậu Samavati. Thế và sau đó thì đại chúng biết ấy, cái cô hoàng hậu Magandia đây là bị quả báo. Về sau về chính đức vua là đem là xử trảm cái cô hoàng hậu kia. Khi mà biết rõ ác tâm của cái vị hoàng hậu này, ganh ghét đố kỵ. Đó. Đấy, chúng ta thấy cái tâm từ mà như vậy đấy. Cho nên tâm từ nó có một cái sức mạnh, khi mà tu tập đầy đủ nó có một cái sức mạnh như vậy. Trong Kinh Đại Bát Niết Bàn,
Phẩm Phạm Hạnh, Đức Phật nói rất nhiều về lòng từ, về tâm từ. Đức Phật nói thế này: này các thiện nam tử, ta nói tâm từ này có vô lượng môn, chính là những thần thông. Đây là những câu chuyện thần thông do tâm từ biến hóa ra. Này thiện nam tử, như Đề Bà Đạt Đa xưa kia xui vua A Xà Thế làm hại Như Lai, lúc đó ta cùng chúng tăng vào trong thành Vương Xá để khất thực. Chúng ta biết Đề Bà Đạt Đa là dắp tâm muốn hại Phật, để muốn cướp cái quyền lãnh đạo tăng đoàn. Nghe không? Ông muốn làm giáo chủ thay Đức Phật. Đấy, tức là chúng ta thấy Đề Bà Đạt Đa thật sự là ngu si. Đức Phật chứ có phải là vua đâu. Đức Phật lãnh đạo con người, Đức Phật là trị vì vương quốc tâm linh của mọi người, chứ không phải là ông vua trị vì một cái vương quốc bằng đất đai, bằng dân chúng thế này. Cho nên Đức Phật là cái người mà trị vì cõi tâm của con người cơ mà. Người ta kính Phật, người ta tôn Phật lên chứ. Bây giờ thử hỏi là ông Đề Bà Đạt Đa mà có cướp được, có giết được Phật đi chăng nữa thì mà có ngồi lên đấy cũng liệu ai tôn kính ông không? Không phải. Ông không ai tin ông cả, không ai kính ông cả. Nhưng mà ông rất là mê lầm, ông cứ nghĩ là mình giết được Phật là mình sẽ được mọi người tôn kính. Đại chúng thấy không? Không có. Đấy, cho nên trong tôn giáo của chúng ta nó khác hẳn. Nó thuộc về lòng tin, đức tin và tâm linh. Không ai có thể cướp được cái này. Đại chúng thấy không? Bây giờ Thầy nói vui, bảo ví dụ bây giờ ai đang muốn cướp cái vị trí của Thầy thì Phật tử cũng có kính trọng người ấy không? Chắn là không kính trọng người đấy. Không có phải là cướp được cái vị trí này lên đây là mọi người phải kính trọng đâu. Không phải. Đúng không? Ông Đề Bà Đạt Đa rất là vô minh, rất sai lầm. Nếu là vua, có thể cướp ngôi vua lên làm vua có thể được. Và có thể trị vì được. Nhưng còn đây là vua về tâm linh và là thống trị, ngự trị về cõi tâm của mọi người thì không ai có thể cướp được, không ai có thể giành giật được. Thế mà ông vô minh, ông nghĩ ra cái chuyện ông muốn ác hại Phật để ông cướp cái ngôi giáo chủ của Đức Phật đấy. Nên ông mới xui vua A Xà Thế cho một con voi rất là dữ ở trong cung. Con voi này rất to lớn và rất dữ, cho nó uống rượu thật say và thả nó ra. Khi mà Đức Phật và Chư Tăng đến đi khất thực vào thành Vương Xá khất thực thì cho con voi này nó điên, nó sẽ chạy, nó sẽ dẫm đạp chết hết, và kể cả Phật nó cũng dẫm chết hết. Âm mưu như vậy đấy. Đấy thì Đức Phật mới nói là lúc voi say nó chạy đến trước mặt Đức Phật đó, thì sao? Lúc ấy ta vì muốn hàng phục voi say liền nhập vào từ tâm tam muội, xòe bàn tay chỉ vào voi, 5 đầu ngón tay liền hiện ra 5 con sư tử chúa. Voi say nhìn thấy sư tử, lòng nó quá sợ, phân tiểu vãi ra, gieo mình mọp xuống kính lễ dưới chân ta. Nghe không? Này thiện nam tử, lúc đó 5 đầu ngón tay của ta thật là không có sư tử. Đó chính là do sức thiện căn tu tập tâm từ làm cho voi say được điều phục. Nghe không? Đấy. Đức Phật là tâm của Ngài là tâm đại từ rồi, đại bi rồi. Cho nên khi mà con voi say như thế, nó đến, nếu mà sức con voi này thì có lẽ là 100 lực sĩ cũng không thể nào khống chế được nó. Thế nhưng mà khi nó đến thì Đức Phật chỉ xòe tay ra thế này cái và khởi tâm từ, Ngài nhập vào từ tâm tam muội thì lập tức con voi nó tự nhiên nó thấy 5 con sư tử rất là lớn và nó sợ, nó vái phân tiểu ra, nó quỳ phục xuống, nằm yên mà quy phục Đức Phật. Đấy. Thế Đức Phật nói là Ngài cũng không phải là Ngài biến ra sư tử đâu, mà do sức mạnh của cái lòng từ tự nó cảm ứng lên như vậy. Cái chỗ này nó mới là cái đặc biệt thế này chúng, rất đặc biệt. Ngài còn không biến ra mà tự cái cảm ứng lòng từ nó khiến lên như vậy. Con voi tự nó thấy là có 5 con sư tử như vậy. Đó. Rồi, đây nữa thế này chúng. Đức Phật kể tiếp, lúc ta muốn nhập Niết Bàn, khi khởi sự đi đến thành Câu Thi Na, giữa đường có 500 lực sĩ đang dọn dẹp quét đường xá và có một hòn đá rất là to. Bọn họ muốn khiêng bỏ nhưng sức họ chẳng khiêng nổi. Khi mà nghe tin là Đức Phật sẽ đến thành Câu Thi Na và Ngài sẽ nhập diệt ở đấy, thì dân chúng và tất cả vua quan người ta dọn dẹp đường xá sạch sẽ. Thì có 500 vị lực sĩ này đi ra để quét đường, làm sạch đường. Nhưng mà ở trên đường có một cái hòn đá rất là lớn. 500 lực sĩ này mà không thể nào di chuyển khênh nổi hòn đá đi. Đúng cái lúc ấy Đức Phật đi đến thì Ngài thương xót khởi tâm từ.
Bọn lực sĩ kia liền thấy ta lấy ngón chân cái hất hòn đá văng lên trên hư không, rồi lấy tay hứng bắt để hòn đá trên bàn tay thổi nát hòn đá ra rồi giáp lại, khiến cho bọn lực sĩ hết cả kiêu mạn. Ta liền vì họ nói pháp làm cho họ phát tâm vô thượng Bồ Đề. Đấy. Này thiện nam tử, lúc đó Như Lai thật chẳng dùng ngón chân hất văng hòn đá, cho đến chẳng thổi nát hòn đá và giáp nó lại. Đấy đều là do thiện căn của tâm từ khiến cho bọn lực sĩ thấy như vậy. Đấy, thưa đại chúng, Đức Phật nói rằng Ngài đến, Ngài thấy 500 lực sĩ đang hì hục với hòn đá, nghe không? Không di chuyển nổi nó. Nhưng lúc ấy Ngài chỉ khởi cái tâm từ thôi. Khi Ngài khởi tâm từ thì lập tức 500 lực sĩ này thấy rằng Đức Như Lai lấy ngón chân hất hòn đá văng lên hư không, xong rồi lại đưa tay đỡ lên nó và thổi nó nát vụn ra, xong lại giáp nó lại, chuyển nó đi chỗ khác. 500 lực sĩ này đều thấy như vậy. Nhưng Đức Phật thì nói rằng chính Ngài không làm việc đó, mà cái đó đều do lòng từ nó biến ra. Nhớ đại chúng nhé, lòng từ, cái tâm từ nó biến hóa ra cái chuyện đấy. Cái này về sau khi có tu tập Thầy bắt đầu Thầy tin tưởng được, thưa đại chúng. Ví dụ như là đại chúng cái đợt mà báo chí đấy, có cô Phật tử mà là giám đốc một cái công ty Việt Mỹ đấy, cô nằm ở bệnh viện mà sắp chết đấy, tình trạng bệnh rất nặng, thì tự nhiên cô lại thấy Thầy đến đấy, Thầy tụng kinh cho cô. Và sau đó là cô thấy thân thể nó nhẹ nhàng và bệnh bình phục rất là nhanh. Đó. Nhưng mà thực sự Thầy có đến đấy đâu, Thầy không hề đến đấy. Thầy không đến đấy, Thầy có đến bệnh viện đâu, mà cô lại thấy như thế. Và có thể đây là cô cảm nhận được cái lòng từ ấy nó biến ra như vậy, thưa đại chúng. Y như cái câu chuyện này của Đức Phật. Đó. Cho nên cái tu tập tâm từ nó có những cái rất đặc biệt như vậy, thưa đại chúng, rất mầu nhiệm. Rồi này thiện nam tử, ở xứ Nam Thiên Trúc, ở trong thành lớn Thủ Ba La, trong thành đó có một trưởng giả tên là Lưu Chi, được đại chúng kính trọng. Ông này đã vun trồng căn lành từ vô lượng Đức Phật quá khứ. Nhân dân ở trong thành đó lại tin theo đạo Tà, phụng sự phái Ni Kiền Tử, tức là cái phái mà nó lõa thể không mặc quần áo đấy. Ta muốn độ cho trưởng giả Lưu Chi, liền từ thành Vương Xá đi đến thành Thủ Ba La. Cái phái Ni Kiền Tử nghe ta sắp đến, liền bàn với nhau: Sa môn Cù Đàm, nếu đến thành này, nhân dân chắc sẽ bỏ hết ta, chẳng còn cung cấp cho chúng ta nữa, chúng ta lấy gì mà sống. Đấy, các ngoại đạo họ ganh ghét với Đức Phật dữ lắm, nghe không? Cho nên ấy, Ni Kiền Tử họ mới bàn, họ mới loan báo trong dân chúng rằng là Sa môn Cù Đàm, tức là Đức Phật đấy, sắp đến thành này. Sa môn này là cái người vô phước, coi như là không cha không mẹ, nói Đức Phật là như thế. Sa môn này mà đến đây thì toàn dắt theo là ma quỷ đến thôi, toàn là những kẻ hung ác. Đó, cho nên ấy, cái sa môn này đến thì sẽ làm cho xứ của chúng ta là rất là bất hạnh, đau khổ. Đấy, cho nên nhân dân trong thành hãy coi như là dọn dẹp hết tất cả mọi thứ đi, đừng còn để lại cái gì. Thứ hai là sông suối các thứ là đổ hết phân tiểu vào nước sông nước suối cho nó bẩn hết đi, cây cối chặt hết đi, nghe không? Đấy, họ làm như thế để đón Phật đến, cho Phật đến nơi là không còn gì cả, là phải đi. Đấy, cái đại chúng thấy ngoại đạo họ ganh ghét với Đức Phật thế cơ mà. Họ xui dân là chặt hết cây cối cho nó gọi là giống như vườn không nhà trống, xong rồi là sông hồ ao ngòi là đổ hết phân các cái thứ bẩn xuống. Vì Đức Phật và Chư Tăng thì thường đi là lấy nước ở dưới sông dưới hồ để uống, mà lọc để uống. Thế bây giờ đổ hết phân tiểu các thứ xuống, bẩn hết, ô uế hết. Họ làm như vậy. Thế rồi thì sao nữa? Thế thì sao? Đức Phật vẫn cứ thản nhiên đến cái thành phố này. Khi mà Đức Phật đến thì sao? Ngài nói này: lúc ta đến ngoài thành kia thì chẳng thấy rừng cây, chỉ thấy người trên mặt thành võ trang, coi như họ cho dân chúng võ trang vũ khí để mà chống lại Đức Phật. Thấy không? Thế nhưng mà khi mà Đức Phật đến, Đức Phật liền nói là ta khởi tâm từ thương xót dân chúng ở đây. Ngay khi ấy thì những cây cối mọc lên như cũ, mà còn có phần tươi tốt hơn. Nước ở trong sông, ao, giếng, suối hồ đều trở nên sạch sẽ, đầy tràn trong như lưu ly. Nhiều thứ hoa đẹp, thơm mọc lan tràn cả mặt đất. Vách thành biến thành lưu ly màu xanh. Nhân dân trong thành đều thấy được ta và cả đại chúng chư Tăng. Cửa thành tự nhiên mở toang ra,
không ai kiểm ngăn được. Vũ khí của nhân dân đều biến thành những cành hoa đẹp đẽ. Đó, lúc đó trưởng giả Lưu Tri dẫn nhân dân hiệp đoàn đến để đảnh lễ ta. Cái ông trưởng giả này thì lại tín theo Phật. Còn cái phái Ni Kiền Tử họ không tin Phật, họ bày cho nhân dân những cái trò như vậy. Thế Đức Phật mới nói là: này thiện nam tử, lúc đó thật ta chẳng hóa ra những rừng cây, ta cũng chẳng làm cho nước trong sạch đầy tràn các ao hồ, sông ngòi, ta cũng chẳng thể biến vũ khí thành những cành hoa, vân vân. Nên biết đây đều là do căn lành sức mạnh của lòng từ làm cho nhân dân ở thành này thấy ra như vậy. Đó. Nên thế này chúng thấy có đặc biệt không? Sức mạnh của lòng từ bi, của cái lòng yêu thương chân thật, muốn đem hạnh phúc, niềm vui cho người, nó có sức mạnh như vậy. Còn rất nhiều những cái câu chuyện trong Kinh Đức Phật nói vào rất là đặc biệt. Cái câu chuyện mà 500 thằng cướp á, bị vua khoét mắt, bắt được và khoét mắt, vứt vào trong rừng. Thế 500 tên cướp này lúc ấy không biết làm sao, nhưng mà 500 tên cướp này có gieo căn lành với Đức Phật từ thời quá khứ. Cho nên ấy, lúc ấy 500 tên cướp này niệm Phật, Nam Mô Phật, xin Phật cứu con. Không biết câu ai mà còn mỗi Phật cứu được con, xin Phật cứu con. Thì lúc ấy Đức Phật cảm đến lòng từ Đức Phật, thì 500 tên cướp này thấy có Đức Phật đến và Ngài giỏ thuốc vào mắt của chúng và tự nhiên mắt lành lại như cũ. Đấy, lành lại như cũ. Đức Phật cũng nói là thực ta không đến, nhưng mà do lòng từ. Đấy nhé. Thế thì đại chúng rất nhiều những câu chuyện mà nói lên cái sức mạnh của lòng từ bi, lòng yêu thương chân thật. Cho nên ở đây Thầy nói là Phật giáo, Phật Pháp chân chính thực sự là cứu độ chúng sinh. Tất cả những người đệ tử Phật chân chính khi xuất gia đều một lòng trên cầu thành Phật, dưới nguyện độ chúng sinh thật sự, muốn đem hạnh phúc an lạc đến cho chúng sinh thật sự. Bản thân Thầy Thái Minh khi phát nguyện xuất gia, phát tâm Bồ Đề cũng vậy, thấy tất cả mọi người, thấy tất cả chúng sinh thật sự là đau khổ. Mình muốn chia sẻ, mình muốn cứu vớt những cái đau khổ này, dấn thân để cứu vớt thật sự, để muốn cứu độ thật sự, muốn làm cho mọi người hết đau khổ thật sự, thấy thương thật sự. Cho nên trong cái lễ phát tâm Bồ Đề của Thầy ấy, Thầy thấy mọi cái nó rung động thật sự. Thưa đại chúng, cảm nhận được cái sự rung động ấy. Thầy nghĩ rằng là mình cũng vẫn cần phải tiếp tục tu tập cái tâm từ cho nó lớn mạnh nữa, nó đủ được thật sự những cái công đức. Đấy, chúng ta thấy Đức Phật rồi Hoàng hậu Samavati. Hoàng hậu Samavati là một Phật tử tại gia, nhưng mà khi mà tu tập tâm từ nó được sung mãn đến như vậy, nó có cái năng lực đến như vậy cơ mà. Đấy, cho nên đệ tử Phật chúng ta, không kể người xuất gia hay người tại gia, đều phải thực tập tu tập tâm từ. Tâm từ nó làm lợi ích cho chúng ta, nó đem cái mát mẻ đến cho mình và đem cái an lành đến cho mọi người, và nó bảo hộ chúng ta. Thưa đại chúng, không thể ai ác hại được cái người có tâm từ một cách chân thật. Đấy, một cách chân thật. Đó. Thế thì thưa đại chúng, cái bài kinh này hôm nay Thầy xin dừng ở đây để tất cả chúng ta thấy được cái giá trị của tâm từ. Người đệ tử Phật ở đâu, đi đâu cũng phải phủ lên trên mình cái tâm từ này. Cái tâm từ này nó hết sức lợi ích, nó bảo vệ, nó che chắn cho mình, nó giúp cho mình được những cái điều tốt đẹp. Và tâm từ này còn giúp cho chúng ta thành tựu đạo quả. Trong Kinh Đại Bát Niết Bàn, Đức Phật còn nói tâm từ là Phật tính, Phật tính là tâm từ. Đó. Cái thế gian này, xã hội thời nay mà ai ai cũng thực tập, tu tập được tâm từ này, thì Thầy nghĩ rằng xã hội này nó sẽ chuyển hóa tốt đẹp. Con người với con người bây giờ nó quá là thiếu tình người với nhau. Đại chúng thấy đấy, đúng không? Từ Phật tử chùa mình bắt đầu khơi dậy. Thầy muốn khơi dậy cái lòng yêu thương từ những người con Phật, từ những người Phật tử tại chùa Ba Vàng này. Và chúng ta thực tập cái tâm yêu thương, lan tỏa những giá trị tình người rộng rãi nhé. Đó. Thầy mong toàn thể đại chúng qua cái bài học này thấy được cái cao quý của tâm từ, nó lợi ích, nó là một cái báu vật mà chúng ta phải mang suốt đời, suốt kiếp cho đến khi thành Phật cũng không được bỏ. Đức Phật là đại từ, đại bi. Chúc đại chúng tinh tấn,
huân tập tâm từ ngày càng lớn mạnh nha.